Vâng, xin chào các bạn đã đến với video hướng dẫn tiếp theo. Trong video này em sẽ hướng dẫn mọi người cách đổi mật khẩu của tài khoản Multi Cloud mà chúng ta không cần phải tác động tới cái email của chúng ta. Ví dụ như thông thường khi chúng ta muốn đổi mật khẩu thì nó sẽ gửi một cái mail để mà xác nhận về cái địa chỉ mail mà mình đăng ký. Nhưng mà mình sẽ có một cái cách, khi mà mình có mật khẩu rồi, mình muốn đổi mật khẩu mới thì mình sẽ không cần phải tác động tới cái mail đó. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đăng nhập cái tài khoản của chúng ta vào, sau đó chúng ta sẽ chọn Switch to Classic MonCloud thì nó sẽ chuyển về cái chế độ cơ bản trước đây của MonCloud. Thì cái phiên bản hiện tại nó sẽ không còn hỗ trợ nữa cái chức năng này nữa, nhưng mà cái phiên bản trước đó thì nó sẽ hỗ trợ cho mình cái chức năng này, và mình sẽ chuyển nó về cái chế độ cơ bản để mà mình đổi mật khẩu. Ok, để đổi mật khẩu đầu tiên chúng ta sẽ vào tài khoản của mình và chọn vào mục Setting. Ở đây chúng ta sẽ có một mật khẩu mới và nhập lại mật khẩu mới thêm một lần nữa. Thì chúng ta sẽ nhập mật khẩu mới của mình. Sau đó chúng ta nhập mật khẩu mới của mình thêm một lần nữa. Rồi chúng ta chọn nút Save để lưu lại. Ok, vậy là bây giờ chúng ta đã đổi thành công mật khẩu tài khoản của mình rồi. Xin cảm ơn các bạn, nhớ nhấn like và subscribe kênh của mình để nhận những cái video tiếp theo nhé.